Đây là chiếc máy bay chữa cháy lớn nhất thế giới, đồng thời cũng là một trong những chiếc máy bay phục vụ lâu nhất, với tốc độ tối đa 355 km/h, trọng lượng cất cánh tối đa là 75 tấn. Dù nó vừa cũ vừa xuống cấp, nhưng để dập cháy rừng, nó lại là lựa chọn tốt nhất. Chiếc máy bay này đã tham gia gần 1.000 chiến dịch chữa cháy. Phạm vi chữa cháy trải dài từ Canada đến tận biên giới Mỹ, Mexico. Những lúc không có nhiệm vụ, nó luôn đậu ở dưới nước. Đó chính là máy bay chữa cháy Chiến Thần, là một trong những chiếc máy bay phục vụ lâu nhất thế giới. Nó ra đời từ thời Thế chiến II. Khi đó tổng cộng có 7 chiếc được sản xuất, chủ yếu dùng để vận chuyển vật tư trên mặt nước cho quân đội Mỹ. Sau này, khi Thế chiến II kết thúc, những chiếc thủy phi cơ này cũng không còn đất dụng võ. Đến cuối thập niên 1950, quân đội vốn định đem những chiếc máy bay này đi xử lý phế thải. Khi ấy, một kiểm lâm viên chợt nảy ra ý tưởng, liệu có thể cải tạo những chiếc máy bay này để dùng dập cháy rừng hay không? Thế là những chiếc thủy phi cơ này lột xác, trở thành máy bay chữa cháy. Sau 50 năm phục vụ nữa, trong 7 chiếc máy bay năm xưa chỉ còn lại 2 chiếc. Ngay lúc 2 chiếc máy bay này sắp bị loại biên lần thứ hai, năm 2007, tại tỉnh British Columbia của Canada, một công ty đã bỏ tiền mua lại một trong 2 chiếc và đặt tên nó là Chiến Thần, để nó có thể băng qua lục địa Bắc Mỹ và tiếp tục chữa cháy. Công ty này đã nâng cấp toàn diện chiếc Chiến Thần, giúp độ an toàn và độ ổn định của nó được cải thiện đáng kể. Thân máy bay Chiến Thần dài 35,6 m, độ cao từ đuôi đến mặt nước là 11,6 m, còn sải cánh rộng tới 61 m, gần như rộng gấp đôi một chiếc Boeing 737. Trọng lượng khi đầy tải của máy bay có thể đạt 75 tấn, xứng danh là máy bay chữa cháy lớn nhất thế giới. Hôm đó, ông chủ công ty quay nhận được một đơn hàng lớn tại khu vực biên giới Mỹ, Mexico đã xảy ra một vụ cháy rừng. Đám cháy đã cháy liên tục suốt 3 tuần với vụ cháy này. Thực ra ông chủ quan đã theo dõi từ rất lâu. Ông đã thông báo trước cho nhân viên bảo trì tiến hành một đợt kiểm tra toàn diện máy bay. Đối phương hy vọng Chiến Thần có thể nhanh chóng đến đó để dập lửa. Dù tình hình cháy rất khẩn cấp, nhưng dù sao Chiến Thần cũng đã bay hơn 70 năm. Lần này còn phải bay đường dài hàng nghìn cây số. Vì vậy, trước khi xuất phát, 2 phi công cũng phải tiến hành thử nghiệm lấy nước và xả nước cho máy bay, để bảo đảm máy bay tuyệt đối an toàn khi chữa cháy. Trước đây, 2 phi công này vẫn làm việc ở nông trại, chuyên lái máy bay nhỏ để phun thuốc trừ sâu. Giờ đây, khi lái loại máy bay chữa cháy cỡ lớn này, đối với họ cũng không có bất kỳ khó khăn nào. Huống chi đây còn là sản phẩm từ thời Thế chiến II. Hầu như không có thiết bị điện tử phức tạp nào. Mọi thao tác đều đơn giản và rõ ràng. Đây là sự kết hợp giữa một con tàu và một chiếc máy bay. Nó vừa có thể di chuyển trên mặt nước, vừa có thể bay lượn trên bầu trời, lại còn có thể bơm nước vào khoang máy bay để dập đám cháy lớn. Đúng vậy, nó chính là một chiếc máy bay chữa cháy. Hiện tại, chiếc máy bay chữa cháy này vừa nhận được một đơn hàng lớn. Nó phải bay từ British Columbia, Canada đến biên giới Mỹ, Mexico để dập cháy rừng. Trước khi bắt đầu xuất phát, 2 phi công còn phải lái chiếc máy bay được sản xuất từ thời Thế chiến II này, tiến hành thử nghiệm lấy nước và xả nước để bảo đảm máy bay có thể hoạt động bình thường. Thử nghiệm đầu tiên là bơm nước vào khoang máy bay. Máy bay từ từ áp sát mặt nước với tốc độ 150 km/h. Sau đó luôn giữ tốc độ đều để lướt đi. Khi máy bay lướt trên mặt nước, 2 đầu hút sẽ vươn ra từ đáy thân máy bay, nhờ áp lực nước khi máy bay lướt đi. Nước được dẫn vào bồn chứa, đổ đầy 35, nước chỉ cần 30 giây. Vài phút sau, khi máy bay đến địa điểm chỉ định, thử nghiệm thứ 2 bắt đầu. Việc xả nước chỉ cần mở toàn bộ 22 cửa khoang dưới thân máy bay. 35 tấn nước có thể xả hết trong chưa đầy 3 giây. Sau nhiều lần thử nghiệm lặp lại và xác nhận máy bay hoàn toàn bình thường, Chiến Thần chuẩn bị xuất phát đến biên giới Mỹ, Mexico. Xét đến việc chuyến đi lần này ít nhất phải làm việc liên tục hơn 20 ngày. Vì thế, ông chủ quan cũng bố trí cho Chiến Thần một đội hậu cần hùng hậu, bao gồm một chiếc trực thăng Sikorsky S-76. Nó được trang bị hệ thống định vị chính xác và hệ thống liên lạc tiên tiến, cùng một camera ảnh nhiệt hồng ngoại. Trong chiến dịch chữa cháy, nó xuất phát trước với vai trò máy bay hỗ trợ, dùng camera ảnh nhiệt hồng ngoại để tìm nguồn lửa và gửi tọa độ chính xác cho máy bay chữa cháy Chiến Thần. Ngoài ra còn có nhiều xe bảo đảm mặt đất, bao gồm một trung tâm chỉ huy, một xe bồn chở nhiên liệu, một xưởng di động, một khu lưu trú cho thành viên và 2 cano chạy trên nước. Đoàn xe bảo đảm hậu cần do đội trưởng Jim dẫn đầu đi đường bộ và xuất phát trước. Chiến Thần cùng máy bay hỗ trợ của nó thì xuất phát muộn hơn 1 ngày. 2 ngày sau, đoàn xe bảo đảm hậu cần đã đến hiện trường trước và dựng trại bên một hồ nước ngọt, nơi này cách đám cháy chưa đến 50 km. Trong suốt thời gian chữa cháy, Chiến Thần đều cần lấy nước từ hồ này. Tuy nhiên, muốn dập tắt hoàn toàn cháy rừng thì chỉ dựa vào nước sạch trong hồ cũng rất khó.
Trong nước bắt buộc phải pha thêm một lượng chất chữa cháy thích hợp. Tỷ lệ giữa chất chữa cháy và nước sạch là 1:100. Chỉ khi đủ đặc mới có thể ngăn một số lớp than gỗ bên dưới bùng cháy trở lại. Ngay khi đội hậu cần vừa đến nơi vào chiều hôm đó, máy bay chữa cháy Chiến Thần cũng đã tới hiện trường và hạ cánh xuống mặt hồ. Khi tất cả nhân sự đã có mặt, đội trưởng Jim Triệu tập cuộc họp tại hiện trường và thông báo sơ lược tình hình đám cháy. Sau đó, 2 phi công đến khách sạn nghỉ ngơi, còn nhân viên bảo trì mặt đất bắt đầu kiểm tra máy bay. Do đã bay một mạch từ tỉnh British Columbia của Canada đến biên giới Mỹ, Mexico, nhiều bộ phận của máy bay chữa cháy Chiến Thần đã bị lỏng. Dù sau đây cũng là một chiếc máy bay ra đời từ thời Thế chiến II, đã phục vụ hơn 70 năm. Sau một chuyến bay dài hàng nghìn cây số mà không rã ra đã là đủ may mắn rồi. Sau một đêm kiểm tra và sửa chữa, máy bay chữa cháy Chiến Thần đã sẵn sàng xuất phát. Trước khi xuất phát, đội trưởng Jim chỉ cho 2 phi công mục tiêu chữa cháy trong ngày trên bản đồ. Mục tiêu chỉ cách đây nửa giờ bay. Nguồn lửa nằm trong một hẻm núi, xung quanh cây cối rậm rạp. Việc chữa cháy trên mặt đất vô cùng khó khăn, hơn nữa rất dễ gây thương vong. Vì vậy, chữa cháy từ trên không là lựa chọn duy nhất, là đôi mắt của Chiến Thần. Chiếc trực thăng xuất phát trước, nó dùng thiết bị ảnh nhiệt để tìm chính xác vị trí nguồn lửa. Sau đó, Chiến Thần sẽ xả nước chính xác để dập lửa. Mọi thứ đã sẵn sàng. Chiến Thần khởi động động cơ và chính thức xuất phát. Khi máy bay tiến vào vùng trời phía trên đám cháy, 2 phi công mới nhìn rõ địa hình. Địa mạo nơi đây, những dãy núi trùng điệp chính là trở ngại lớn nhất khiến đám cháy khó bị dập tắt. Đám cháy kéo dài suốt 3 tuần, đã nuốt chửng diện tích rừng núi lên tới hơn 1.000 km bình phương. Họ phải nhanh chóng dập tắt nguồn gốc của đám cháy. Dù Chiến Thần đã cũ nát, nhưng ưu điểm lớn nhất của nó là có thể tự hạ cánh trên mặt hồ. Và toàn bộ quá trình lấy nước chỉ cần 30 giây. Mỗi lần có thể chở 35 tấn nước sạch. Khối lượng chở như vậy cũng khiến nó trở thành máy bay chữa cháy lớn nhất thế giới. Mỗi lần Chiến Thần lấy nước rồi xả nước, một vòng đi về chỉ mất 1 giờ, mỗi ngày ít nhất có thể xả nước 8 lần. Tổng lượng nước xả vượt quá 250 tấn. Tất nhiên, hiệu suất cao cũng đồng nghĩa với giá thành cao. Mức tiêu hao nhiên liệu mỗi giờ của Chiến Thần lên tới 3.500 đô la Mỹ. Ngoài ra còn có một đội bảo đảm mặt đất khổng lồ. Vì vậy giá thuê của nó cũng vô cùng đắt đỏ. Đến chiều tối, sau 8 lần xả nước liên tục, Chiến Thần hạ cánh xuống mặt hồ với bình nhiên liệu đã cạn. Đội mặt đất đã kéo sẵn vòi tiếp nhiên liệu đứng chờ trên mặt hồ để bảo đảm Chiến Thần có thể hoạt động an toàn vào ngày hôm sau. Nhân viên bảo trì lại kiểm tra suốt đêm. Sau một đêm tăng ca liên tục, sáng hôm sau Chiến Thần lại xuất phát. Hôm nay, Chiến Thần sẽ tiến sâu hơn vào vùng cháy để ngăn lửa lan sang thung lũng mới. Máy bay sẽ sử dụng tần suất xả nước cao hơn hôm qua, cứ 40 phút xả nước một lần, cố gắng chặn đứng hoàn toàn sự lan rộng của đám cháy, để mỗi lần xả nước của Chiến Thần đều chính xác không sai lệch. Đội trưởng Jim đích thân ngồi trong trực thăng, xuyên qua làn khói cuồn cuộn để khóa vị trí nguồn lửa cho Chiến Thần. Dưới sự chỉ huy hiệu quả của đội trưởng, Chiến Thần đã xả nước thành công xuống đúng vị trí chỉ định. Tuy nhiên, khi Chiến Thần chuẩn bị quay về lấy nước, động cơ số 4 bất ngờ tắt giữa không trung. May mà 2 phi công có kinh nghiệm dày dặn đã hạ cánh máy bay an toàn xuống mặt nước. Vì nhân viên bảo trì đã kiểm tra suốt đêm hôm trước, lúc này họ vẫn còn đang ngủ. Đội trưởng Jim chỉ đành tự mình ra tay. Sau một hồi kiểm tra, họ phát hiện hóa ra khớp nối của một cảm biến áp suất dầu đã bị lặp. Họ lắp thêm một miếng đệm, động cơ liền khôi phục hoạt động bình thường. Sau đó, trải qua nhiều ngày liên tục chiến đấu không ngừng, đám cháy rừng kéo dài hơn 1 tháng cuối cùng cũng được dập tắt hoàn toàn. Bản hợp đồng 20 ngày ban đầu, Chiến Thần chỉ dùng 16 ngày để hoàn thành. Sau khi nghỉ ngơi vài ngày tại đây, Chiến Thần cùng toàn bộ đội bảo đảm mặt đất sẽ lên đường trở về. Ngày nay, máy bay chữa cháy Chiến Thần đã phục vụ hơn 70 năm. Trong tương lai, sau khi Chiến Thần nghỉ hưu hoàn toàn, ông chủ Wayne cũng đã tìm cho nó một bến đỗ tốt. Một ông trùm dầu mỏ người Mỹ thích sưu tầm máy bay cổ đang chuẩn bị chở Chiến Thần. Nghỉ hưu rồi sẽ đưa nó vào bảo tàng tư nhân của mình để nó được lưu giữ mãi mãi.